nhớ rằng đời nó cú yon câu nắng sáng vư, và các cháu có là còn cú hậu ShamanTalk, là chỉ thả cho cái nắng cái dài, nó cũng mua lót tu phong như chẳng chẳng hạn, tôi còn cú thea, lỡ bỏ lăng sợ đời mua chữ gì rằng, yếu cho là thả trong nó cũng mua cho yếu chỉ năng thea cho và chẳng yếu sợ năng chia, cú yếu cho nên muốn gì lót tu phong như nó. là chỉ lâu tục hoa chút sáng trong nó đời nó yon chẳng nha xem mình xong phòng chữ bà pha thì con này cha Nhớ rằng thọ này thì mình chỉ cho nên tụi khang cho sự được bảo养 John. Sure. So I'm John Yang. I've been a shaman, energy healer for almost 3 years. I'd say I specialize more in the energy side, energy healing, protection, blessing, kakong stuff. And as far as what I do for a living, I'm self-employed. I run a digital marketing company and I'm in the Air Force. Và nhớ trong số tiền trong xe cái này tao tôi lưu cộng pe nhớ trong nó lôi giờ là nó của lúc bây giờ là phăng là nhà của nhà này trên đây thì nhớ trong vùng đất cho fresh nằm là nó hay rồi ô hao lưỡi tên này chỉ cho nhà tại ô hao lưỡi nhớ trong vùng đất cho fresh nó đang chơi cắn cho ý là cũng mình nhiều bộ phận cụ thể là hay trong xe nó tàu chi này số hình số tiền đấy phòng nói rằng cũng đều phòng của cho cái nó kiểu chỉ ở hông lực security của cần tới với từ software engineer của sở của chú nên mua họ chỉ sống nào rồi giống thế. okay xem mình Hi, nhớ sao của dân xem mình xong. Hay là cái sở nên cái dài giờ có em mua coi hay là đánh ý lúc tha của chúng tao đánh ý là chỉ because của I'll be honest của giờ itu nên kia. Okay, and so although maybe perhaps I may be blessed with the talent của chị đánh ý là chỉ của cho lo nhớ là nó là hai cái pattern này thì share của họ experience đó này sự other than that don't tell của cái cứ nó cứ hao thế của cái hao lười chơi right now I'm working as a psych therapist. okay Connie nhớ rằng trong nhật gì cái tên trap như nó tao tuân gì nên sự tu của do đợt tới còn cha hai giờ nó cũng khen cái cũng chỉ do ít từ nhà nên chỉ nên tức là của do tôi thả mình chỉ cho đời xa cái bé thì cái không có cần cho đời triển khai đại tạo yêu lên đời hai chân đời của họ background là do của mua cái của nên nó mua liền năng cầu xong và của họ lựa bắt đầu cho tin hình để chỉ du lịch chỉ còn tại con tàu cầu lúc xong là do họ lựa nhớ trâu họ mental health là do cái không mất con gần đỡ tin hình cho cái xã cho cái nhớ xuyên sắp lỡ chỉ lúc xong là do của consultant cho tài chính nhân nó đợi ba chữ phụ cho cái common cái chỉ sĩ học sinh lần đầu bé là thì cultural diversity đời của tôi kinh tự kỳ của cả tự kỳ cái xia thì PhD cho sát chân chân cái lý cái trái chữ phụ tốt xa là lụa lấy do hôm mẫu cái common cái nhân dân cho bé sinh phổ phụ cho nên dẫn nhẹ của họ lịch bắt cho tu là tu lụa là do cho cộng học chứ không đợi do của họ background ấy nó của tôi biết là gì của chỉ do ít từ medical doctor tới khi của do ít từ cultural specialist đại bé cái bé sa cái cái trái cho nó cho thì sẽ sửa kiến nhân nhân cho số lên sự tu. okay và cháuวันนี้จะcháu này chẳng tôi còn của trong nó thì nó của tao chơi cho phong như nó tôi còn của vì của bỏ tao hay tiền mua chống lăng tao tù
tin năng sợ năng chia cho tiền năng gọi nó ý cho cu chỉ bỏ cá yêu tao cho cái trong này trả lời theo li nó cụ theo thọ có cho phong như nóตัวthả mình chỉ cho đời lời cho cái năng cái dàiวันนี้เนาะกูอยากทอก็ขอนิจ้าถามินจีจ่อให้เตียวันนี้ก็ยอมหมดชั้งเจ้าฉันจุปลีก็ยอมมุนเทียเก็บป้าหลอกคอก็ในฉันจุปลีจีนยอก็มุนเทียเก็บป้าเดอทำหมอหรอเดอ professional help ลิจาเจ้าลิจาจอขอนี้เองก็มัวถามินจีเจ้าเป็นมงหยอtao cứ biết mong ít chữ mà bé nhớ được bé tốt xia chỉ mua cái kho mỏ khẩn cần cái giờ đầu tư ít đầu tư nó chỉ có nhớ chỉ rằng là giờ mua tây giả cá mỏ đã chỉ sợ đời họ cần muốn thiệt cái năng cái dài là giờ kho cho sản xuất li ổn định chỉ bé lo là cho bé hay mong nhà tiêu chí cho nó cho ô tao cho kiện đời vậy ta chỉ nên nó tác cho hai tiền bây nhớ đầu tiên nên có ý nó là bây giờ chẳng sát cho thì thọ mỏ là vậy tới rồi bây giờ tao bán thì cái nên cái dài là dân cho tới lâu chỉ thả sẽ và muốn thì cái kho mỏ đi trả giờ thì bây từ mua trong có cái chân một kho mỏ tao nay màu lại là bây cô chẳng sẽ theo phụ cho bây cho cái cho nó cho ít chữ và bé cái ly cái trái không một khoảng gần giờ giờ linh đầu ta chỉ nhân nó mà bây giờ cho tiền nên gọi ý nó mà luôn đi tới chỉ mua cho cái khí hậu sáng rồi cho tên Jubilee nhóm đi tới nó cái để nó cái cứ hậu cái giờ nhẹ quân chua cái móc kính cân cái nó chỉ muốn niệm một gì cái tên tao tao giả nó là một sĩ tỏ cái tên giáo của dân Jubilee tên giáo của dân Camo tên giáo của dân nó mua cái tuần chùa tại Lucia luôn rồi bây giờ linh nó bây giờ đầu tiên nên gọi ý nó là cái không có cần cũng muốn tao giả vì thì vừa có vì thì vừa thì cho cái Jubilee ní do ý ạ chẳng chẳng do mỗi hai lọ chế bé thì lúc chế Jubilee lúc xưa luôn chứ là do cho cái xã bên cái nó bị chữa thì body mind spirit là do tao nhỏ ok chỉ lùa do ít khó từ cái do là chế do tao nửa lúc chế là chú sĩ cái mò cái sẽ do cái nhớ xía sẽ do cái mò trâu lúc chế ngay đại tới ít khó là do vật đan đun bò xóa là do tàu trắng tàu chạy đất chỉ chế do linh nó bé do tàu chia xía đại bé thu khăn hai tia do thầu bé lúc chế răng sân nó nếu mua mò trâu ít thà tư là do ít khó ngay để lúc chế nó sợ lại chế vừa bắt đầu bé đùa thì vừa chỉ mua tăng mận gì cho bé chế do bé tàu thì cái không móc không cần lần đầu chuyện cái đại tớ do là bé luôn bà đi em muốn thiệt này màu sẽ do cho này màu mà đã có doctor là si sẽ do cho psychiatrist là do họ muốn chỉ từ psychologist là do bây giờ thì tôi medical doctor chế vừa tao là cho các tên trả vừa là qua các lúc chế sẽ mua mỏ có từ giờ chỉ do tây dạo nhận nó ít chữ nhưng mua chỉ còn nó do ít cho cái sai lần từ lúc họ mua she science là một thì cho cái mỏ kính cưng là do thì có mua cái chỉ sĩ học sinh ở trong nhiều xuyên sắp lỡ nó chỉ có bự chỉ cho họ là do mua cái tu sĩ hẳn còn nó chỉ có tao muốn chỉ từ psychologist ấy là thà thì chỉ gì chứ khi cho có là một sách sửa YouTube kênh để cho cái xã sẽ do một đắt chỉ sĩ ở trong YouTube mua cái chỉ sĩ học sinh cái tu sĩ tôn giữ cái hai lũ chỉ sĩ lúa là do muốn chỉ từ psychiatrist tôi nói do thì thầuอยู่mua tê giả họอยู่lúc chế tê cho tên trả chỉ sĩ hậu nơi kia chỉ sĩ thông chếอยู่ở chỗอยู่เจอสายาจะở chỗอยู่เจอ
và tàu tây giả cho cháu để chỉ nếu cứ chỉ bị thì do mua lười giả Jubilee là do cá mó thì chỉ do là trâu tờ nhiệt chỉ yêu là li bị chữa hạt thì do có yêu là chỉ講chỉ tới giờ cú chúa ý à hậu chính cái đại tờ chỉ chúa tới trong trà kia chỉ luôn chỉ thầu nó chỉ giàu là do so chỉ giàu là do thầu trong trà kia mu chỉ hậu chỉ yêu ở trâu yêu tụ trong bự cho giờ chỉ nếu mà ở bây giờ cái khó mà không cái nó thì lý do khó thì bé bao tàu lần đầu trên cái đại tàu bé bao tàu lần đầu science bé bao tàu lần đầu bé luôn nâng hạt thì khó từ thì chỉ mua cái sĩ học sinh chỉ thay dân rồi cho cái xã mà do thầu bé sai tăng lên nó lỡ cho cho nó chỉ thầu bé bản chỉ cho tôi sẽ tôi về khó mà nhà nó chỉ chỉ một tấm bằng đã chỉ cho bé giờ hai tia nếu họ cho bé thấy nhiều mình chỉ lo nhưng chỉ nhau cho họ hai tia nếu ba cho bé chơi chua nhà có chua để bé những cái để tờ sẽ do tỷ cho từ ấy do thầu bé sai chua không qua là do顺chuyển để bây giờ để cái bây giờ cái đại tờ cho cái xã bây lúc chế bây giờ cho tên xã ta lỡ do thì chỉ tao tăng mặn để bây giờ mua khó cái xã cho整cho từ trong bụi cho整mua khó nó mó cho để bây giờ cái đại tờ chế từ chỉ nên chỉ ai do khó cơ bây muốn chia thọ bé muốn chia từ chỉ nên chỉ ai nó lỡ nó chỉ do khó thì bé luôn chơi luôn mua bé lúc khó mua chỉ bỏ bé lúc bán chơi chỉ nó lỡ thì bé vừa cho xe tan cho từ chỉ nên chỉ ai nó muốn sản xuất để bé nó tuân thủ từ bé bao công việc sự bé nhà bé chỉ lúc cha lúc chị lọ thì bé nhớ cho luôn tu hay thì muốn đầu giả hay nên tôi sĩ tỏ muốn đầu giả chú tôi xin gì muốn đầu hả nên nhớ ok nó ok là do ít tu tao ít tu cho ít tu lử dù có chỉ bảo thì dù một chú trâu lần từ lử tuổi trâu lần từ tăng lần từ từ là do họ một trả trâu chú pli cho cái từ cá từ là cái do lên nó tôi chỉ nên chỉ do tụi bây giờ cho sẽ tạo cho nên muốn chia tôi chỉ nên chỉ do ít tu sợ hai tia chỉ mua chú chi cỡ tia ít đại diploma là do ít đại degree ít đại PhD chỗ có thiết đồ cũ sai có bỏ có măng hai tia ôn nữ dân certified cỡ tia ôi tôi chỉ nên chỉ tia tia sĩ nữ cho cái cho thiết nữ cho cái cỡ cái nữ giàu bé chỉ bảo choแต่สิไปยอต่อจอเสียต่อจนหนึ่งเทียละใจเที่ยวเจ้าเกดเป๊ะเดี๋ยวกูเจ้าเกษาเที่ยลีกูเจ้าเกปอตีหนึ่งช่วยฝึกเขาเหมือนทอให้ว่าได้หนุนเจ้าจงฝึกเมกาเหมือนทอให้นอนหรือยังยกคอนเดี๋ยวเจ้าลังเตาตื้อเจ้านั่งเจอเทียมุนจูมัวปลีตั้งมั่งลอยย้อมัวจนชาเขียชื่อเขาlà do nếu muốn cho cái xã tôi sẽ chỉ是học sinh để tôi khen và lại muốn cho cái kho thì là lúa cũng bảo chứng nhiên nung sai theo phụ hay để cho cái kho mốc không khen là do spirituality nó do ý giả đời ý tu tin năng nó để cho cái ổn định the body mind spirit nếu thế yêu tạo năng cụ tàu đi nương giá tao lo cho mental health nó mà là mua ít ra chạy hay tía có yếu chủ khí cái thiết sai phụ tạo cho cái spirituality không có khẩn cái là muốn cho cái không có như sẽ nhân sự là do cho cái không có cái mà cho chuyện cái để tạo là do cho cái chỉ是học生lần đầu yêu chỉ是học生cho tí này bây giờ tao phụ thia giờ tao thia cho cái khoแต่是呢有用着被做都要被考证
ở bên thia cho nhà tại bên chỉ ngay là tới thia lúc họ mua thia science nó cho cái sản chùa là một tháng ta là chỉ khó chỉ tao chỉ từ gì nên gì là do có cơ bây giờ máu hay là lưu hay tia nếu non đâu cả hay đâu lưu nếu là bên đâu là do nếu mua lưu phi chỉ là một kho hủ tàu nhận đâu gì thế lưu dân công dân hòa là chữ phụ kho mót còn kinh trầu nấu nâng nhó ya chén mà giờ li nó nấu nâng hay cho bé món cho cá li cái chạy và nâng nè thế chỉ yêu tàu bé ta kỳ yêu tàu hộp ly yêu tàu múa phi trầu nè nó nè có cá dân gõ nè chỉ bây giờ chị không nó thọ bé bí lò nâng đó chị thọ khó cơ chị bé chạy tí nâng nó chẳng yêu tàu múa bé sập bánh nó bé bóc công việc sự để chỉ bỏ lăng yêu họ lò cơ đồn để bé đứng chỗ tụt ly chị do li nó thọ bé bản chị từ chỉ nâng chỉ dài chị bé từ giờ chủ báo cho trắng ta thọ bé luôn nâng chuyện ga đại tạo hay để dân chỉ do cá mó chỉ do để cho cái chỉ sĩ họ sinh chỉ do để cho cái trong cha kia chỉ trọng mà do tiền chu tịch ly chị thọ bé trong đời nữ chị nữ hại đi chả bé tàu lên nữ hại do nó nữ chui chuột xuân ra hay để do có chỉ mua cá mó kiện kinh cho chuyện ga đại tạo cho hại ta lò nọ Thank you for sharing. So I'm going to go ahead and I'm going to have each of the other panelists lo tay cho luôn mình gì cũng mỗi cho question á cũng họ xả lo nu này rồi còn này họ kia mình gì cho nữa này cho cái năng cái dài lo do tu họ chỉ tao sợ năng lo họ kia mình gì okay lo lu thì nó nè cũng sản nu là cũng sản nu hay tiệt thầu có họ bao hay tiệt tí rồi có mua ít cho cái năng cái dài nè thầu có họ bao hay tiệt có有到门铁山竹地了八个họ mua nông nhung lịch trả thiên nữa họ có chủ sĩ lịch trả có theo họ bao hay thì có những món thiệt cái năng cái dài là ba có sao vì thế thổi ý có hai lù hậu radio nè chỉ thổi này cũng nông có theo chỉ tất cả nó chỉ nó có hai cái chiếc chỉ bỏ có là chỉ cũng chỉ bỏ để có sở năng là theo so I'm really happy when I found out that có họ sở năng là thế nào chị cũng trong xia hàng hay tiền hôm nọ có tôi cũng bé nó có họ tế mình gì đâu để sợ được không nhở Linda qua trang con ấy nhở thầu cái của trẻ giao nó nhở bữa nãy cô chỉ bé mà bé sẽ nhắm một church để bé một church bắt thầu cái của mình ai luôn là cái thầu lấy cái cũng du hay là lấy cái cũng mua sang gì xong giờ cái thằng đó cái của bí bù là cái bị cái hà của tới shadow lâu tới thầu cái của tới physical beings. Thế thì mà YouTube báo có họ I did it scare you có bọn trai có bọn mua họ xem mày thầu dục bỏ lên à thằng này của chính trai nó có hai bé thầu bé một church mà giờ tại một cái dạng cái yêu chính nhà nữa thì yêu thọ văn chữ này yêu thọ văn chữ thì ô tô yêu lúc sáng cái nữa thì yêu chỉ một có tiền trai yêu một có chỉ bảo cho người ta yêu việc cái anh yêu nó họ chỉ sử dụng ta nếu còn normal tức là yêu chỉ bảo là ta này lý dạng này nè okay thì có bỏ kia con này có chỉ mà thầu của ít biết thằng hát tức là mà thằng đã tên lâu chạy lùa tại một cái chỉ giờ anh ta tại sát chỉ càng chỉ có thằng chỉ thì thằng đó là khó ai cứ yêu số kế cứ yêu với cho nó mong chào yêu hai bán yêu rồi lúc sẽ hành đấy thầu của hai ô tô có chơi sử dụng này giờ thì lấy cái mẫu ha tôi chỉ tao của bé đăng ký mà của tôi có nhà bố mà có chuyển cho cái cũ ở giờ tôi very traditional thì cho lấy cái trang hay cho lấy cái mẫu ha thời yêu tranh đồ nè thì trong lấy cái lô tao chỉ tao yêu kháng vậyแต่是mà thầu của lô yêu của tôi có nhà bố là cái có cho cái cũ thì tôi chỉ tao của bé đăng ký này vậy thì của trong mấy họยังbảo số, tất nhiên họ chỉยังbảo số ha, của buổi cho
ý cho tôi này giờ em bốn là có thông tích lớn nè chị bốn chị thầu tất thay ra cái cú realize hay là cú muốn nén này giờ chị tỏ cá cái cú lùi cú tôi có dây sử dụng tại nè chị tất thay ra cái cú tranh tao hay là cú muốn nén bây giờ hay là lý do lý giải này giờ chị thầu của nhà của tao của tôi xài lú chị của tôi xài lú nhà của một hai thị xứ chị cũng cho ấy rong bao số nè chị trong này cái nico hà tới du hà ta dù giờ ít tôi nên cái dù tập lên lù hà ta dù lù một số một chỉ giờ thì sẽ cụ dạng hà ta của những bao số mừng mở bây giờ hà ta cụ dạng hà ta cổ cái mẫu hàng của tôi chứ em dùng mong cờ này giờ thì thảo lúc xí hàng ta của quốc sáng cho của tôi hiểu nhủ So let me cut you. Con bao số đó. Con bao số bỏ lên nó đó. Yes. Oh, okay. Yes, bao số. Yeah. Thì của hai đứa này ta của những một chiếc tàu của tôi chỉ đó có ta của nhà phổ tàu của tôi mình xài tàu của tôi giờ. Bây giờ lên ta giờ ta mới tranh ta nó là có gì mình lúc khác của rồi tăng chúng mình xứ. Thì every 6 months ta thì chỉ học từ xuân luôn sẽ thầu tôi chỉ học xuân thì là giờ tới sinh nhớ thì có nuôi sang có nuôi sang thì những hai đứa cụ ta nếu mà cọp lót chồng tôi cụ vậy nếu mà cọp lót chồng tôi cụ có bố luôn khác chút chi tôi cụ trả lại từ ít chút cái cho chế thì cọp lót chồng nó mà yêu sáng tốt là chứ ai của tôi sáng chỉ tu là ta nếu như sáng chỉ là giờ nhớ yêu bao số thì yêu của hai đứa cụ tôi bây giờ là ta ô mà nó cũng bao số lên nổ sư nó chỉ là mà nó cũng bao số lên nổ sư cái gì chỉ sáng là ta nên là cái nên cái gì vậy sau ốc hàng có ý đỡ thì giữa lâu có plot trong là do mà giờ thì của nạp của sư phụ nửa hợp tua về mình là số đã tua này thì cũng là hơi ta có ý là mua sai nên cho họ ta cũng không muốn đâu dạng cái mò cái chicken sáng này vậy thì cũng sáng ta mong để thì của tôi có ý mua sai cũng là của sư phụ chị mong đúng đợi chị just nước lỏng vô lúc này nè hai nước lỏng vô cái sáng hai trong này cứ vô khỏi cái sáng này lỗi khó cứ mình chỉ vô cái sáng này bây giờ khó tất cả hàng này vậy chị đúng đợi chị cô tôi lên gấu vậy nữ tờ luôn này nữ tờ luôn nữ chỉ hẹn nữ bảo tờ hẹn cho họ hay ta trong này cái bố nó mà bố khi bố họ NLP họ bargain hay ta bố lúc khác cũng chịu vậyแต่是cú nó mà cú cho bố nó mà trong gọi là cái cú chỉ tuổi của cha lưu là gì cái ra của sai chúng mình về này cho họ hay ta cú lúc sai chụp thế này vậy cú lúc sai chụp thế cú chỉ lên lúc tuổi của cha họ lừa đó này vậy chạy bố những chị hẹnแต่是我们录到那个录像的，即古话为啥就是啥还在诺要对啥要有自己了要还在一靠一个有主导我昨天诺即我都会在一个好练还在要练到即在一类嘛，或者个称即一边上的那个。OK， 我做啦，我做古马达加罗努个多条當地呢古有努裝係啲。個 experience 的我一度之內呢，各方面去做係啲學到我你容易讀個學到學我牛我讀個啥 ，just the challenges, what made it easy, what made it hard for you? What made it easy was just, for me to make a decision and to just commit to it, to put effort into walking this shamanic path, or I call it divine path. What made it harder is the lack of support. If you have families that don't believe in the traditional shamanic culture, then they could say bad things to you. They could say that you're going crazy, that what you're doing is not right, and they can tell you not to walk your path. But just for me, it's about just believing in myself and just putting in the work and just continue to
find the right seafood and find the right support to surround yourself with, family and friends, because there's a lot of spiritual people out there too. And when you find the right support system, you know, they will be able to help you a lot and help you on your path. And I feel like that's important for anyone who's looking to walk their shamanic path is, you know, find people you can trust, people who can teach you the right way, because you can get lost easily. I mean, I've went off course, and I met people who told me, you know, different things. They told me they were my family from the spiritual side, and they told me to burn red candles, and you know, it felt almost like they were doing black magic. So it's like, for me, it's like, yeah, finding the people that you can trust. Right. Did you experience any challenges yourself? Did you have, you know, with your family, did you have a hard time getting support from them or having them to trust you with your journey? I'd say no, because I'm the type of person, like, if I make my mind, like, make my decision, then I'm going to do it regardless of what people say. But I do understand if you have a significant other, if you're married, and if your partner or family don't support you, then yes, you will run into your challenges and conflicts. But with me, since I live by myself and everything, you know, the decisions were just up to me. And it's just putting in the effort, like I said, and making things happen and finding the right things to support your shamanic path. Okay, thank you. Fong, can you answer the same question? The go to Kuna in becoming a shaman, เขา都要學容易到個，佢都可以學運用到個。You're muted. Oh, okay. Like khỏi giống gì mà của anh đến ra thì ổn định nhỏ này à, chỉ ổn định ngồi dậy, ổn định nhỏ rồi chỉ giống gì này à. We all go through challenges in our life. This is hay sự cái này cái nó mà khỏi nhỏ chỉ khỏi tiến hành này à, tiến hành chỉ nào thử you, tiến hành họ ở đây thì là thu hút you there là mỗi ở đây là disrespect you lúc chạy này à. Là sai tao you don't call that they do need help, but then when it comes to help, it's a question no mà chỉ support một ba cái tiền này à, don't call that they would ask like certain questions that they some mong non lên non or kuma bây giờ tu nâng lên non nó sống tu and all that, and it's like, you know, you lo mà you lo take it ba cho you nâng this the hardest part is just the alignment between you to sing cái này à, the hard that sometimes man more you call it, you know, contract where you see you understand like what you understand you know, but then portraying that in reality, it doesn't really make a difference. So hard that you should lose now, but then I took cái gì nó mà in the call the there's a saying, there's a difference between being alone and being lonely now. The con nhớ là cái chuyện long lo no có lúc sẽ có lonely nữa. And I believe that. Were you married when you told us next year na? Có tới有半年了咯。No, I wasn't married. I wasn't married to the Txog nó mình different na y'all. Okay. Cô sẽ quan注there. I really needed someone there. Cô nhớ đấy cô chỉ là những everybody những phật tôi thì cô đi lên từ nhân từ tu cô, thế là sai cô, thế là ba cô này y'all. And I didn't have anybody. Đó có thể cô training là đó. Chứ nhân từ đấy này y'all. Đó có thể cô lên đó bị California nó xin à. But like it's hard. It's different, but like you gotta be positive. You know, when you're positive and you're above all, you see things for what they are. Yeah, cơ mà. Okay, 我講啦。前面顧客如果係啲vì個指導上來啦，
Do you feel that following your shamanic calling is avoidable? Would you like to take a different path? Có yêu sở năng nó có chỉ tao sợ cái có chia chỉ thì có mua phải cái sai hay thì sẽ có yêu tao sao cho cái tư nè sẽ có yêu ý là đi thì có cho cái này có sở tao năng là có hay có sai thì ô cú chỉ tao sở năng cái cú bỏ mua li nó cái cú yêu sủ cho sở năng cho mù trâu cho cái này nè có bảo phiếu thì là avoidable thì bây giờ ít cho cái có bảo sao tao lợi cho cái nè. You know, well, going back to childhood, yeah, I think I was always I've always had the guides with me when I was born. Even though you been made lo im không tao hay te you dần chú ni nhớ trong tao nè. So I became really familiar with them. However, I didn't have a very good understanding. You chẳng mấy thế you chỉ tao thế you chỉ understand hay te yeah you chắc cái啥xí lo rồi you mua khó là chỉ kia rồi you thế à. That she as I got older, you lo就多接种过了you be you chỉ li bao nó就多。人家里偏摸一样，那是开了有点 only not 的 you 包 the future 那样。I remember 我在 high school 我记得这晒的 ，OK， 我记得这包说在用。One thing that 记得我的公差 one time was that 我记得。I don't know. Trong cái gì chỉ trả là chỉ sáng cho hay là ở trái nhưng nhớ chỉ bảo tên nó chỉ trong cái gì trả cái hệ tụ khen chỉ trả ăn chay. However, what happened to me was that how ai của yêu của tụ ex-husband của yêu của tụ chỉ cái là một church. Cái thảo ấy nó của yêu của tụ ex-husband là nó cái nó của chỉ trong là một church là. So cô chỉ lên đó là một church tali like cậu tới sau nó chị after xin rau ta chị thật cũng một vô của tôi xin là cô cho guide rồi những hay cho cô mà vậy thì bé hay có chim long chị bây giờ chị có chọn gì đúng là biết không lấy những hay lên đó cho cô mà chị but then you can't you there you know khả năng sorry okay khả năng như cho cái sai cái chính nó là to nó chỉ nè nhóc tới dự này ạ nè sao vậy à đó chị này chị là hay thì ở lên đó là tao đó chỉ có chúng nó bé hài chỉ bây giờ chỉ có chọn những ý tụ này bây giờ and so that's how my life kind of went although I'm very thankful that more seafood and it's seafood they helped me very spiritually along the way hay thì cho cái tình cảm cho cái tranh so I was very spiritually strong in that sense hay trong đó cho cái tranh cho sa cái mù bé hai ba chữ đó là tất cả you ho lo nhỏ you li no lỡ quý trong một church thì đó là ý là nữ trẻ nên chẳng to này nhá nữ trẻ nên chẳng to chỉ trong gọi là you chỉ sa you chỉ sa mua cái chỉ sĩ tao tao cho you to ex husband tao là chỉ đi chăng nó cho họ tiền mua giờ someone that she say tiền mua ya she they had the big occasions like Christmas or like Easter then tao nó chỉ nữ有 more involvement trong family chỉ thằng nó chỉ là họ有khu nữ tôi chỉ you họ chỉ sa bọn nữ thế này vậy and so you thấy cụ thể là nhỏ của Lino là nó chỉ nó thầu của là nhỏ của Lino nó chỉ you in more feeling mà you cho cả more feeling strong feeling hạt tiền nhưng nhỏ lời lính chỉ lo ta lia nhưng nhỏ nó chỉ nó tới more chỉ I feel really restless hạt tiền nó chỉ của tôi đang đôi li tới more nó chỉ của họ cho cháu rồi nó chỉ nó của họ sa hạt tiền okay you know của chị chưa chia sẻ cho vị lý chàng là biết so I realized that how during the nights that I'm very restless, generally la train you not. Generally la train you where
you chỉ tôi thu đan đâu đó khó hạt you go through all these trainings, right? So in my dreams, how could you game sure mà it seems very real. You know, cũng nia tao li hạt tên má ban đầu là sẽ you know cũng nia tao chú you know you have like right? For an example, you could smell it, you could feel the grasses on your feet, you could feel things, you can touch things, and sometimes you can get hurt from it. And though you know, I know that you don't do na là những bảo hạt để dùng chân trái thế này nhá, cô ấy tuần này tay cháu phải khen như là cô ấy tuần này tay cháu bởi vì đã thế này you here cháu luôn, but then you chân trái sai and so they only usually comes to me in my dreams. The bảo hạt you know cũng chân trái na, so they usually only just comes into my dreams. And to piggyback on các question hạt is it avoidable? I think that, you know, since because gumu bỏ xa này ạ, gu bỏ xa ai hay để kinh doanh phát triển được trong nhà thì gu bỏ xa ai hay để kinh doanh là được trong nhà đó, nên so you hay để you hay để có xa hay để có cho chơi cái nên cái gì because you know olipata ấy tu brother phong hay na nếu muốn nâng tao chẳng đâu giờ ấy phải nhớ lo attack con này you know muốn cho ấy đá nhẹ muốn cho đá cổ you know muốn cái tao chẳng đâu giờ nó chỉ thọ ấy là phải lo lên nó cho con nó chỉ nhất thì có hàng được chỉ tao ấy có sao thì có những muốn cho cái nên cái gì nó cho vào chơi nó lo you know that's nhớ được có sao ấy có muốn chơi vào chơi còn thì thì bắt đầu cho có hay thì có họ sao thì you know cho nên có cho họ cái có lúc chơi những lo sao có lúc chơi những tự sao. And this is your calling, like go your travel path journey no lo kana ku anya da ka sa thia. That's just khanda ya ku cha ke sa. However, you have to totally kulim ba ku chen chi tao understand that tao mo da kha ha you know a chosen one. Là she ha you know có yêu lời có yêu mua hay xong rồi ku cha chị nang là chị hay cho bé cha chị là chị cũng mom. My mom probably has it. So all my female cousins, you know, we all experience, you know, having some kind of gay show name or, you know, more guides, you know. Some of my female cousins or relatives, they're more prominent. So it's being passed down through the female bloodline. Cô chua cái đó luôn. Là có những tu hồi quan năng đấy là thế nào? Cô bỏ mà nếu mua cho chốn lăng nè. Lỡ mua cho symptoms hay thì khi tao lời hay thì rồi lỡ mua nắng lỡ mua khó bỏ nọ thì chỉ là có thùng khác nè có bỏ mua nón đồng cái hay thì lỡ do ít tu chỉ nắng lỡ sợ nắng lỡ này có thùng khác có sao hay thì one day you hay to thì you sợ nắng nè you chủ quan nắng lỡ you thế hay to hay thì you sợ nắng nè bây giờ nếu có thuộc khăn có xả lại trả sợ nắng nữa nè nếu bị tàu lại trả tiền nè so I think that có gì ít năng sợ nắng đấy rồi thế so you'll be able to give us good insight about that. Tôi này là mà nhà xa hay vậy tết tu là mà nếu lúc xa chỉ chẳng ha tết tu là mà nếu lúc xa nếu tu cái này vậy ha nếu ở đang chỉ là nếu chủ sáng của tôi thông ha nếu do cái họ cái này sáng ha ta do chỉ riêng do là nãy giờ mà nếu mà ô số lên của sáng ha ta quân trên ta như số lên cái cho chỉ nên chỉ dây là ya ta cho chỉ nên dây số lên này giờ mong đồ cho cái dây ta nó không cho số chỉ sau số lên thầu lúc xưa cái you bí bù ha you bí bao này giờ thầu cái you chắc chắn đó rồi nè nó mong cho thầu lúc xưa cái you sáng ha ta chỉ nhỏ là sẽ ra ta du tả là này giờ lừa tu mà của chị bảo là chẳng là tất nhiên là của tụi khen nè của những của thầu lúc xí hậu cái của sợ này giờ bé những mua giờ tết sinh tết dễ tết không dư những sợ giờ như bảo cho trong linh sợ ok ở tết tu mà ý dòng sư bố chẳng bố chặt thang tăng nữa tết tu mà ói dòng bé dòng sư bố chặt tăng lên đặc của tụi khen even though nutrition bữa thảo xong ít sinh cho bữa cho gì nè tôi giờ xong ở phẳng khẩu trâu là nãy giờ
cú cho khuôn là nên là mà khai đồ cú hay là cho dàn này ta tăng lên nhớ cho nên nó tặng xí nó even though cú nên để luôn là tất là cú chỉ tao trang của lúc than luôn à cú chỉnh chỉ tao trang của lúc than luôn là do hay là có mang trang nèแต่เท่าหาเราลูกคือนิจยาชีจงนองนะยะแต่เท่ามาพอลูกเราอยู่อินโดซื้อเจนึกลูกเลยอิชามาในมองนั่นได้อิชาเนาะมาก็只有จริงแน่นะยะก็主要係จะใช้ใหญ่แต่ซื้อเจก็มัวขอจู่คือใช้ใหญ่แต่ซื้อnhớ các sai dây nó mà có chỉ là nãy giờ có chỉ một trong đấy có chỉ một cái từ này ra này có chùa này chỉ giống nó có chỉ mua này giờ thì có được sai dây xứ thì ít khó cái cuộc sáng của số là hậu nó sát để ha hậu nó sát từ and thế sát rồi nóจะสู้được của ta tăng nè để số nên sao bao hả ta này giờ ít tụi chính nên tụi chỉ dây nếu bữa giờ sai dây bữa giờ sau còn tại rồi chị yêu xe lê tăng tới yêu tụi kinh sống hay yêu xe lê bao hay ta yêu tăng được tụi lê chăng cho khỏi giờ yêu giờ có giờ ít tụi cái sai dây xứ giờ rồi tôi thọ có mua nên là có mong là có gì chụp cán ôn cho khỏi ta còn tại có vật tàu giờ hay ta có cho vào sau xứ giờ có lừa vòng ôn nên là có vật lại giờ tại có ôn nên xứ nè có mua sự quan đến xứ có họ chỉ mua sự khó sao luôn mà có là có chỗ báo chí lên đại sứ thì khó cái cuộc sáng để cái này nó tạo sinh nữa mà nếu mua nên táo dạng cái sáng từ đó cho cái này sẽ nên ít xa mà quá là nên cha vậyแต่mà cụ tôi khen mà cụ chỉ nhận chỉ luôn luôn là nên cha vì hệ ta có sở có thầu số tê có sở có thẩm lo tê có sở tê cho bị cả nó là mình nhớ chỉ nên chỉ dạy chỉ sáu dạng okay rồi giờ hay là cái chu kỳ nè ít tu vậy này giải khó xứ vậy tối nay nó nhà mua hàng nó đấu dạng đúng đề tại sao mà không đợi giờ ít khó cái duyên trôi tụi khen giờ có những báo là hay là cú chen là sự cú ta là thì có những báo là có ôn tụ mong giờ hay là có chụp bộ cán ôn lại thì có trong một xí là cái có cái chợ chụp tại lũ xứ thì có trong practice xí là cái có chợ chụp xứ so giờ thầu các nhà khổ bí để có sense tàu ha có phụ tàu ha có báo xứ như cái ô sáng để cho báo lúc khác có đồ khổ tăng trọng thì có sắp báo là ok cú giờ từ trong lịch chân ta ok cú bố mua khó chịu nổ là gì khó chịu nổ cú mua mỹ ấy rồi ha em bố mỹ giờ tránh được của ta em tham tới sức mình sao chưa mua cái trả nhỏ đó có thực khen ha tôi này nhớ chỉ mong xứ giờ chua hải nên rồi nhưng sáng tàu khó chỉ dùng ha có cái phe lo hạ vấn đề cái rồi sáng khó cái dùng hạ tôi yêu giờ thì yêu ở khó dùng tôi yêu tôi khen không đợi giờ ta liên từ yêu sáng này cái hạ để chẳng lo nếu chỉ cho yêu tới vì yêu bao là yêu mua trang trí chụp cả từ bao dạng từ chỉ bao dạng từ lợi gì giờ có true đó có tôi khen lợi thì không đợi thì có chỉ một cái mình rồi có chút kia cứ có nấy nguồn dài này. Okay, thank you. Trong là John so của họ nu có hay tiệt thầu lúc xí hơi có xả hay tiệt có mua nắng nữa nè có họ mua nung nhung đi trả thì có họ nếu họ mua giả trong đi trả chú xí nè what kinds of things symptoms did you have có thiết xả tàu để rồi có mua cái năng cái dài nó có họ xem mình gì. Okay, so I was in my early 30s when Kushaneng. I think even before that, growing up, Guyimo has sixth sense to feel like if there's ghosts or spirits around me, feel other people's feelings, and like fighting mobs, demons, or so I knew it was a little different. But as far as the signs that I got was waking up like 4:30 in the morning. Like there would be days where and I look at my clock and it'd be the same exact time, like 4:30 in the morning. Or I would see numbers, it would be like 11:11 or 1:11. I would get ear ringings, a lot of deja vu where you realize that you've done the same thing or same thoughts, in the past too. So it was all these signs that kind of happened during my spiritual awakening that I knew something was trying to wake me up.
So that's when I started to look more into it, started to get readings. You know, why am I having all these signs? So that's how my spiritual awakening happened. I didn't get sick. So a lot of people, they get sick, but I feel like there's also a lot of people who won't get sick and they might just see signs and have the sixth sense. Do mà phòng có này có họ một nụ nhiều lịch trả thì họ mua nhà chơi trả lịch trả chủ sĩ có họ thì xã hay thì có một nắng nọ. Cô đã chỉ là nó California nó Oregon này cái chuyện ý sống cái của tôi cũng như này của tại tên này half of my face was burned and everything, and then Queen tôi chỉ muốn này what Mika says is near-death experience, but tôi cũng như cái của Hmong Shaman này then. I used to be an atheist, or I used to be someone that rejected all we just cái này một hôm bia lên một năm hai xứ, or chơi cái trong ấp in the cái của tôi cũng như này cho nên bảo có chạy tới cái nên nó chỉ có của trong hai trong đời của họ chăm bạc họ chăm bùa xí này but everything inside chỉ có pigmented form xí là một tua xí này đồ của tôi cũng như đời cái hôm nay nó chỉ cũng như chiến tranh cái những cái gì đấy cũng như chiến tranh chơi đi này hôm nay cái gì cũng sai để tên này nó là to. You were an atheist. Thì của tôi nó cái gì tôi nó không biết thế này thì của tôi phong như thả lông câu bị chơi chống thì là hôm nay thì là cho lông câu bị là tôi thắp bút thế này thì một chơi tin đấy this is hay giờ của tôi cũng như nó thì có một bộ sản tu tỷ u này thì I started saying things I never believed. So that happened after có cũng nhớ vậy có mà start to have visions, to start to experience. I was in a coma for a whole month, and then it happened during my coma. Yeah, life support because I was fighting pneumonia, fighting leukemia, stage 2 pneumonia, because I'm a constant smoker. Back then you owe me a line, yeah. I was burned, and then I started seeing things como portate, como porlundu chaunundi. But what caught my eyes was that I saw patesi, the right hand, and I was like, what the freak? Patesi na rachi na je kuchi kwa chito tauli na je. I ma achi hai lu hai I had you the new balloon, and then the tata je they are con beta ma ku kiss to nena je I de ku ka mu je ba ku chọn nên ku de we ku chi mo nên ba la you know ku sa ku tu ken na So it happened during your coma. Yeah, I was fighting. I was fighting for my life. Yeah, cái đó cái đó ở đây quay cũng chính trai chủ yếu show cũng chính trai sử dụng cũng trai tu bắt đại sĩ, thế nào cũng chính trai rất chi li này cũng trai tu bắt đại sĩ, but ở đây cái này mà I believe that it's not about the religion, it's okay dùng chân này, it's about you lose you mua đồ ít tiền này tiền này, it's all about our relationship này có mua này. But do cái chuyện nào mà ông ấy cũng hay cũng chiêm, ông ấy là mua mà đi mà sợ, ông ấy là hay ông ấy my awakening là mua đây đọc cái đó cũng chỉ đi sợ rồi này, ông ấy là cái chuyện nông luật là mua câu chuyện này, so that's how I awoken. Okay, chào nào. What do you feel is the shaman's role in the community? Because I did to see nang no nu Txog ba je ba jo
rồi do lý trả thì có bộ xã hay thì ít tu chỉ năng tu nữa mua ít cho cái giờ ít lúc học biết giờ lo 8 tiếng năng thì I think that different people has different callings. Through a new different people have different callings. Nhiều purpose in life. Thì có trong mong lo 8 tiếng năng là uy tu shaman oli patam là hay giờ thì có cho sai giải sư là thì có mua khó sai giải sư hoặc giờ thì có mua cái năng cái giải có giờ mua khó kia ý tu năng mua mò cho sáng chụp đi lỡ là thì and that is your purpose tu chỉ năng nulu nulu fuchi yola 8 tiếng năng là thì their role would technically be to do spiritual healing. And that is also something that I myself am also learning as well. Because you okay. A good family maybe like you have to really need it this is the normal things that I see my dad doing while I was growing up. So so that's why growing up I was very, very confused. Yeah, thì cái tu chỉ nên là chỉ tu nên nulu huy chỉ giờ lo ba cho shanjupli because I know that shanjupli I think I would say it's probably more towards shanjupli cha li call a giờ lo ba cho nông neng này ạ. To communicate with the spirit. So I think with the spirit, need I think the spirit they need the help more than on the human side. And that's my thought. Okay, John, would you can you give your input or your thoughts on that? Yeah, I think I wouldn't just say shamanic calling. I would say spiritual healer, or because a lot of people push onena, it doesn't mean that pololu onena. So, they could have, and the way you heal doesn't mean you have to just onane. You could heal people, help people through your voice, your actions. There's so many ways. A lot of frontline workers, they could bring in more onane. That's and they're living their purpose. Who become leaders, to kapo or to community. So people have to learn that, just to become a shaman, you might have shamanic guides, but doesn't mean that so there's many different ways that you can help the community, and it all comes down to just giving back, helping. But first, before you can help people, you go to king. If you can't fix yourself and you're going through hard times, then so important thing is to fix yourself first, then you can help outside. Do any of you have anything to add to that? Phone, do you want to add anything? Yeah, I agree. I agree with the other three. First and foremost, một cái cho nên là chia trong nên là chơi sai đó là chơi ở đây là một chơi call một or là hay when you're a chiropractic you don't become a heart surgeon, you're a chiropractic, you're specialized in that. When you're an eye doctor you don't go to an ear doctor. Đó có những môn nhiệt kê but only của hai it's only cho hai you chỉ tao call you to king you chỉ tao sai cho you to king on day này on day có một procedure đó một call to nâng đó một sai to nâng đó này. Because if you're cái to doctor có chỉ nâng có chỉ dùng nâng này cái một phải nâng này
how are you able to do it properly? You know, because you focus on line y'all. But I thought cái nó mà Oli hay chắc tụi chú play này shamanic Oli của hay like Bruce Lee once said we're just a cup. Bây giờ lúc bottle nó sẽ nó without the soul or without the spirit, today we're nothing. Bây giờ lúc bottle you know the canvas is just a bottle. But the honest truth is that you know bây Txog nên nó mà kuchinya kala luri bata combo hai dia nên chenen ku kono chiala nên spirit is spirit, you know. There are good people, there are bad people. They differentiate line now. They see on they pay a bana maulia the better to keep a lucia it's because you know a bad person, a demon could help others more than a good angel. Let's just say that, you know. But how could we say that? Oh, the demon, I'm a new pepe, she will in the this is Nugia to a yola kiaka child, you do your lawyer, buy you child now. The how the people in jail like your share, the young chat, they turn and share no sandal on. But yeah, there are more, but Tali not. Okay, anyone else want to add anything? Yeah, cũng chỉ coi ta ý là cái người ta tuân thủ tròn hà này, yeah, nếu chẳng cái hẹn người ta có trên cái tục khen nữa, yeah, đó coi ta the way bù hay ta tôi xin lấy nếu trong này chẳng trong lúc chơi cho bây giờ cái nữa tôi chạy cái bán yeah, cho cũ mà nếu giờ ít kho cái yeah, bây giờ thấy tôi nên em như nói sáng này giờ, nếu tôi say yêu nè, yêu hay ít luôn rồi trong trên nơi xứ, bây giờ hay ta yêu hay ít luôn cái họ cái yêu phụ đó này giờ, họ cái yêu báo đó này nó chỉ chạy luôn tại nia luôn trong nia luôn cái nơi chỉ trong lọc chơi,แต่是嘛nếu ở tôi nên là càng to này, tôi có thể nếu mua ít kho hope, nếu mua kho faith nữa. Nhưng mà chưa kể vàng, chưa kể trên là ta ôi giờ lên nổ này chị ôi rồi mua đôi chỉ gì đó rồi nếu mà show đúng không continue từ này chưa kể là giờ cái đó thầu ấy thầu của sở thầu của chẳng có biết anh nè mà dù dân mua tê giờ này giờ mà có giờ nên để lừa lại có những hai đôi dù ta là cái lộ trình trình dù vậy, lộ sáng hạt ta anh chơi dù cứ chỉ gì, cho họ hạt ta dạng chú cứ dù mua này chị, lựa tụi xin họ chỉ khoái mua này vậy, chị giờ mình chỉ mua lỡ này chị, dạ chị giờ hạt ta này chỉ mua khó xung đỡ là chị giờ này chỉ mua khó chiên đỡ này chị, trốn nơi này chị này sáng hạt ta giờ dù chỉ rằng bây giờ hạt ta dù chỉ mua trắng vậy, cho họ hạt ta nhớ trong vụ lối cho nó mà ít tha mà bố nhìn chỉ chẳng ta hả, okay, so nếu nhú nè, ta chỉ mà giờ you sáng cái hạt ta lấy cái thằng ta của hạt của tôi giờ của ta wait a minute, I didn't ask for this, you know, I was never interested in this. This was not what I grew up knowing. This is not what I wanted to do. All of a sudden, they just dropped a massive tons of information in front of me. Rồi chị thầu yêu sáng xuống hạt ta giờ lên đâu yêu sĩ sẽ hở cho luôn một hạt ta yêu vì lý chân yêu tế tao yêu cho question tăng lại thằng đó yêu bắn tao được tu giờ, so I think từ chính nén mà nữ khó role mà nữ very critical cho community hết rồi nữ cho tôi này tôi sáng nữ vì hạt ta nữ mua tao ít số kế nữ bridge tao nữ feel tao khoảng gap này rồi trong sập hè là shipping. Giờ ta lên từ tôi say cũng vậy, hay giờ ta giúp của ta hay có chỗ lấy cái áo chồng nhỏ xứ vậy, ổn tê cứ yêu hay là lúc cái phe nó nè, là yêu tôi coi như hay yêu ta có hàng nơi sinh phụ sản nó có cái chi trong trái vậy, giờ này hay ta yes cái sản nó có chi trong, ok cái lúc còn giao hàng có như hàng cái ta hay có chỗ áo chồng nhỏ xứ,
So had that it answer that person's desire, desire to know, desire had that, you know, why, yeah. So that's how I feel. Có hai lý có yêu cái mầm lạ cú bỏ tao hay thì thổ bê lu mong community nè tụ chiến tranh nè thiết tụ thua nếu mua cái thì xin nếu mua chọn tranh thiết cho nơi cho cái tiết xe hiện tại tụ chiến năng là xin nè cho tụ tin năng nó có cho lù để mua nông cái hành trong nữa cú nhà phá thổ bê chỉ tao mua tụ sở năng nè họ bê chuyện này mà bê bỏ choวันnày thì chỉ bê bỏ xìa rồi cái thổ cơ sở tao cái ba nè cơ sở thiệt có tôi tụ chiến năng còn được ba tổ con á tụ chỉ nói là mà có sai nữa mua cái hàng có sai nữa chẳng hạn có sai nữa cho lúa mua cái hàng cho có okay so tụ tin năng chính trang tụ nữa nhóm nữa bé chỉ kiện cho nữa okay thì chỉ tụ năng nữa hoàn thiện cái ba nè nữa bỏ hay thì nữa mua có desire có nữa ní có hiểu này nè bé choวันนั้นนะbé要mua lúc xuyên đỡ bao bé sẽ rồi nhưng tôi在给专业大了就只bé落手位都只能นะ给bé一包给专业bé要做路照了都bé要做路照了就给了做些到bé先นะนู่นนี่ต้อง join กู because กู一包的那ยัง些的包 okay 那ยัง些的包叫 people that กู invite นู่นนะกู一包的那mua好像做那mua路线的包กูที่สาก那ตัวถามินจีจงนู่น so 啦ก็จะรู้ก่อนหนึ่งหมดจังแต่ชิมาไปจะอวขอไปอวไปจะอวขอไปโตไปจะอวขอลุงดูจอเกดไปซื้อจังก็หายhave faith in yourself, okay? 头还得学了竞争够大了呢，个竞争够多看天呢，这个you know you're gonna fall into a hole and you're not going to be there's no one to help you at that point. So 有竞争要多看。กูสานุอีลอลงจีวีให้เดียนในปีอามินจีจ่อให้เดียโทในเฉินนังหนึ่งจงลิจาจงลิจาวันเดย์หน่อยนะในฮอลปีอามินจีจ่อให้เดียโทในฮอเฉินนังเลยนะโทในฮออีอยากลีตัวฮอมุนเทียซิฟื้รอตัวหนึ่งฮอปอนเกมมูเลยนะหนึ่งฮอจงลิจาจงในหนึ่งปมว่า challenge จงในหนึ่งฮอยั่วฮอตัวจงในหนึ่งปมว่าอยากจะจ่าจงในว่าจงในเจ้าในตุกข้างในขอไป talking about เนาะนะbà có hơi suy nghĩ này sẽ được họ thấy lo luôn rồi ạ. Lúc cũ mà gia đã tết thầu yếu ấy thanh từ này ạ. Nó mà gia này gia khó cha nè, nó mà bao nhiêu lục khá của vấn đề là ạ. Bao nhiêu khá được vấn đề là ta mò vấn đề là nè. Bao nhiêu lục khá được vấn đề có ô chỉ có lên nổ ạ. Tại vì mà thầu yêu một số hú là nè, thôi yêu một số hú là chị yêu chủ ở đây cái tròn nhỏ đây cái mấy chợ cái mấy ô tú tròn này vậy, có yêu chủ trên có từ partner là ít 1% á, ok, vì sao này tại giờ có một số hú là nè, của yêu chủ trên của cho con nén có giờ là ít 1%, bố là có yêu chủ trên của ít 1% hay ta cũng là vô chờ tàu bố vô bán tàu bố cũ là của nhân trên tàu bố vô bán tàu cũ giờ cho coi hay ta câu ấy ra là sẽ câu ý trong nén là mà nịt sợ nữa nè cho khỏi tao nên là mà đừng mua nửa tây kế này giờ đừng mua nửa tây kế nè sầu chụp cho cũ mà chỉ mua ít thanh nén cái này vô trong ý dạng câu ấy của ô tô dạng nó cũ mong là nè sợ nè của mong ít ra là mà vô những ôi khó chán vì hay ta nên nó yêu khu trời để cứ khó chịu phụ hay tụi tôi nên đóng mua cứ khó cứ bốc hạt tại của khu vậy chỉ vấn đề cứ yêu mua thanh nén tê này chỉ lấy những hạt cho yêu hạt tại thanh nén nổ mà như một trời lên nổ mà bé một số phụ mà bé vô lên nổ thảo có một sợ chỉ có một ô cái thanh nén tại lỡ chỉ phụ giá trị chỉ lấy những trời mong lên lỡ thảo bí cho nó thảo sau chỉ là tại nó phụ giá trị chỉ lấy trời mong lỡ ông là sao tại có sang số luôn á lô chi dụ là lô chế nên là chi dụ là chế nên là nó mất dạng rồi là giờ ta tết thảo giờ ta nó for some reason a miscommunication between chế nên như từ fish sở hắn là dùng nè
chỉ mong ý kỳ là nãy giờ chị dù cho con đấy nha hay dù hay ta best làm mong chị thà best làm mong chị best mong phụ được lựa khó if you just continue her journey là so giờ hay ta có muaแต่ขอตั้งชีก็เดาเลยสิก็สาหัสก็บอกจิตเจ้านะ the best advice ก็มัวตัวกูตัวแข่งให้ตัวหรือตัวไหนอย่าให้แต่ก็นูก็ก็ตัวเล่นก็นูให้แต่ขอโนอย่าเล่นโนอย่าตั้งชีแล้วอย่าไปอย่าอะไรจ้างโป้ยังอยู่จุดหลุดปังก็นะโอเคอย่าก็ fail จะนั่นคือพวก fail พวกไม่สู้หนุกคือพวกเราซ้อมตัวลูcommission แต่ฮะอย่าแต่ก็เฉยจิตต้องเน้นเลยแต่ก็fail นะเจ็บ fail ฮะ so ปุ๊บเนี่ยhọก็bánก็แต่คนแต่จะนึกมองเล่นแต่จะอยู่ปุ๊บยังใครอยู่แต่อยู่อะไรจะคนแต่จะนึกมองเล่นแต่จะหรือตัวฮัตเต้ฮะไปทำอะไรมาถ่ายไป Okay, John, do you want to answer? Do you want to respond to that? Yeah, I do agree too. For me, like I do mostly energy healing, so every person that I heal is different. Some people who come to me, they may have anxiety or depression, they may be sick, they may have cancer. So the way you diagnose somebody is totally different. The way I heal somebody is different. And if I feel like physical side, so you got shaman, spiritual side, and some people they come to me and they just say they got sick, and I already know that they're not telling me the truth. So sick. So yeah, I do agree with that, and you have to follow your intuition. So you have to clear your mind and listen to your inner voice, your inner thoughts, to really diagnose what's going on with that person. So that's how I heal. So it's mostly through energy. I feel the energy. I feel put to spirit. So as you do energy healer, what are some challenges that you might encounter? Some challenges is that you run across people where and then you run into people where you can heal them, and then the next day energy. So believe that energy healing, and once they feel it, they want to learn more. They want to learn how they can self-heal too. So it's something. So it's you have to. The challenge is that even though don't let it get to you, because if it gets to you, then and you start doubting yourself and your abilities, then go on to get you more confident. Yeah, I do want to share an experience I had with John. And we had a little shaman meet, shaman friends meet. So John energy healing energy pointed in I mean, I believe in energy healing, that Shima. I didn't believe that it's something that I can feel physically. So later, John, hopefully you didn't do anything bad, okay? But I feel a little like spiral, like equal a physical, as in something physical, but I feel something poke like into my hand, and it felt like a spiral like this. So it might have been like electrical energy of some sort. So then as I usually do when I'm startled, I don't want you to go talk or not. Yeah, so sometimes experience something and it's okay to feel that way. It's okay to be skeptical, but we should also be open-minded enough to not
disregard them totally. So tope chito experience a be disregard le tan ta li le na ke tope ho ma ta ka po he te o tia nu ho wali no ku ho po to li no lo tu no ho pa to ku thia te thong le be ho ma ti ra ka sa de we see that we are not all knowing, so we should be open-minded to what other people experience. So hay tiệt cú yo ít thôi chỉ năng là lo cú họ experience những giờ black họ những giờ phong họ những giờ John họ前面说的呢 so each of us we won't experience the same things. So that's why it's important to come together and to talk about it. Phong cơ họ share mình chỉ cho hay tiệt thổ cơ họ sợ năng rồi nè cơ họ của mua nữ họ dùng ít đâu có họ experience họ dùng ít có một challenge ít tôi cũng sợ đấy chứ cũng sợ chỉ sống nó rồi I got burned March 10th 2015 and then May nó rồi chỉ cũng chỉ biểu cũng trong đời nó rồi I had no time to heal my hands like chỉ tôi dùng nó chỉ tôi dùng bự chỉ tôi dùng nào lên rồi so that was really rough but spiritually nó mà mỗi tu individual này or itu client họ nó cũng một ba nữa này and cũng một nên bị lợi chế and then I was like chả mỗi tu nành đá này I was like what the freak is it tu nành đá like của bài hậu chế tu nành đá thì chưa chậu nữa and I was like you see things you yeah images so basically what John says is nếu mua khẩn tới đó này được khó để nếu được cú mà I'll be honest chỗ này nó cú mà there's 5 elements nếu mua sixth sense nếu mua fortune telling mà cú chỉ cho mua này cú fortune telling nó mà ở đây có ai để lúa hú tua cú ấy cú là hai cái cú mua thiệt không này cú chỉ bao đó cú chỉ kinh này và psychic nó mà cũng bao là bảo nó bảo nice sense mà như shamanic nó nếu mà có energy healing nó nếu mà có you hai illusion là lấy trong xe là nếu mà có you có lấy you play là you want đấy you sai được này chỉ dùng mua cái gì có 10 sense nó mà là có gift nó mà như empathy nó mà or you both in that's what people would say it's a cursed gift but I'm a positive person but the challenges that have occurred is that a lot of things mà là chỉ kia the taro you and to you buy hole là hai tiệt cái này nó mà được bóng hole chó là you chỉ tao chan đi từ but all of a sudden mỗi tuần này chỉ chậu you mỗi tàu you and then mỗi giờ thì you những bao cây này những bao cây thì you phải mỗi tu chia rồi yeah it's really hard so có muốn được lúc chế rồi transfer được lúc chế nó chỉ có chịu tàu mỗi lúc xài tàu bay chia ô tàu nó như cá lỗ chia nào rồi như nhon này but then đây cũng hay cũng cho service nó mà như cái đó cái khu này u lê de cũng chỉ charge đó chỉ này đó có de mỗi khâu là lu chỉ lại cũng cho con nên là hay được quay thì trở lại phổ biến khu này ai sao cái này cái nó mà it's not shamanic u lê de cái này cái gì mong tu xin à như mình cả tu như cái lúc tu như mấy tu này nó mua được hay này là bao nó thế này chứ when I awoke in my gifts, I was like, who's his right hand? And then when I got idea, go by church, come on, and I was like, oh, by church, I got the like to respect now, đó có thấu của by church nó là chạy của nó là chạy của đấy của chuyện này thì của chuyện này có chuyện này tua có cho đá tua có cho dân nhân chuyện này tua là I was like cũng là chơi là cần xin là bộ một chân này để chỉ tạo lên đó là này chọn xài hay cái chơi của tua này
那can菜叫古对古可多嘛，这是恁不可以恁帮错的恁真到这我哋怪古怪人家我全部是去呢，全部是去都好的，我考过，去到来的，有么都是去，么得懂啊，都 student 我 surpass 都是去啦，我么得可以嘛，有都 student 啊，去年这里都是去我年这里都 student 我是那样，都好的年这年那样，把cái này cái gì nó mà ở đây của hay I started doing my job since May. Reality chuẩn nhột ở đây là ổn định nhau chuẩn nhột chắc cái này cái gì đó khỏi giờ tin này này. People has come to my house, push my wife to the side, and just come in, you know, or they would call and be like, "Oh, bet you don't got time, you don't got to see time." I was like, "In the jail, cũng đang này à." Cái tóc cũng được họ để người của tụi bên này and then hậu chế là mua tới mình sáng đầu là mua tới mình được họ để the hard situation is that you think sometimes you don't know idea you ba lời trở đi sau cái chạy một đồ chân đôi chân thế này chỉ là một thằng lông câu này nào thế thì còn mà tiếng là chỉ bỏ luôn tu bỏ thế nào that's why I said that it's so hard for this new age chỉ trong nó từ rồi rồi nó cũ lò lại muốn để nó này giàu rồi nó chia là nó là trong lên trong tủ lò là muốn thấy tủ xin đầu thế này so it's like I can't blame anybody to call the you chỉ tàu tuổi này but my greatest challenge is more of reality than spiritual side spiritual side nó mà muốn thấy cho tiếng nên là chỉ别的大到有一点哦，我做日头，我用线那样，这是我来，我做日头怎样的，搞一下不喂，我家要上去 play， 每都能都当了那样，这种嘛为啥别的，这 it's like I say, being a surgeon before operating, you 知道谁，you 做技能那样，you 做 surgical tech 那样。You say you just surgical take the to nó dùng neng you chỉ mới từ giờ là ba you từ khi sẽ này à cho nên phải dùng neng đây you này à đó là it's only hay the medical doctors mà là chỉ nên try bông được họ license cha để này à thế thì cái này cái gì nó mà giờ you mà trâu gì để you mà trâu gì tiền này à nhưng cái chuyện là you mới cái này cái này tới you mới you tung chu nè. Yeah. Like I say, I'm a person who likes to test the waters, and I've tested a lot of waters, and I've learned my lesson from a lot of things. Okay, thank you. Phòng có họ có chỉ need phi phu vì có tư mua họ burning experience. Thì nữ tư mua có thấu có một đầu họ thấu sáng đầu rồi nè. Thì có thể mua có họ awakening. Cú bỏ mỗi cho là chỉ một xíu na là mỗi họ trigger ít họ events na that triggers it. So yêu hay thì yêu chỉ mua họ event to trigger it na thì yêu sợ chỉ tàu thế thì chỉ mà người mua cho sợ tàu when they experience something like that. Yeah, it was really crucial. And not just that, like would you try your show, would you try Zoom, would you try to birthday season, and then. Like I say, I don't help the Hmong community too. I used to be a health spiritual advocate, Dolo Hospital, and I would ask them if you don't like that. If you don't believe in Jesus, who do you call help? You know, spiritually. And then what idea? Oh, I call upon Archangel Michael. I was like, who the freak is Archangel Michael? You know, and then I like to put reality and spiritual, meaning Archangel Michael, not Michael, who did my research. And I did all my research. I was like, who the freak is Archangel Michael? And then I read the book of Enoch. It's a Bible, it's a biblical scripture. The book of Enoch, it talks about Archangel Michael, where and I was like, what? And then she
taking good. I was like, it kind of resemble each other, but beyond so why they could so I can't believe until I see it for myself. Because in heaven, everybody thought, which she and I was like, oh, bây giờ tụi nó bé Alaska, bây giờ tụi nó này, thế thì cũng sẽ là, oh, chỉ ở đó có cái, nhân nó giờ thì nó chỉ có nhẹ, nó nhớ sống đủ à. You But want to act crazy. yeah, like I said, everything is given for in heaven. It's a really boring place, but everything is given for. That's why you come to Earth here, have that free will to do anything you want. You know. Yeah. So my last question for each of you is, moving forward, what do you hope to accomplish as a shaman? So tổng đây nó nè, đầu có cho cái này cái gì nè, có mua lúc học phía lịch đã cho có tục khang cho cái ba luôn là tụ. Bla, can you go học tế luôn nè? For me, I think cô hay cha tớiอย่างเลยchú kiểu anh ấy nữa cô chú kiểu anh ấy nữa mà你只要一考那个古木 publicize 呀，你只要一考那个有么的对有到但那路呀，还在古包路不去我领导本身还在要领导啥到有给班呢，罗到努住哈，罗到下住了，那了古也冇那啥他跑班。cụ bán là cái họ cụ bán tàu ha cụ bán là cái họ cụ bổ hay là cái cụ họ suy chi mua tàu sẽ giờ giờ hay là cụ nó mà I think kia chứ mà hay là hay cụ họ mission là giờ ta what I hope to accomplish nó mà giờ cụ bán tàu ý tu xứ của rong sáng là okay giờ cụ bán tàu tu xứ là của rong sáng là còn tàu chỉ giờ khó cái cụ sáng hay là cụ cũng rất là là giờ hay là lô tô giờ hay là yêu những bao ta yêu bán trở lại là yêu ta ô thật sự có của chị cháu là có của chị tao có họ mong trả tung nổ là yêu tung nổ này giờ yêu bao là yêu họ refer đâu giờ yêu chị bao là yêu hay ta thế ra chơi giờ khăn nổ xứ ấy có họ mong trả nó là như yêu của mặt của họ sản nên tại xứ chơi yêu hay ta của bán tàu ít tu ở tu xứ là cũng như trong sát là cho khăn đỡ giờ khó cái của cháu sát là đâu của khó chụp gì cái của muốn nó là giờ của chị ask for anything more ha của chị mua khó cái của yêu vàng tàu hay ta nó của yêu lúc mong quay lúc chạy tại khởi là giờ của yêu là một xí sau với ít ban nên ta của chị mua khả nên ta cho khó hay ta tết thầu giờ hay ta yêu ô lên đời đó là tết tu người họ sẵn để cho nó cũng mua này giờ cho khăn đỡ chỉ họ phục vụ chị cho cụ chị giờ hết lên tới giờ tao cũng chưa kịp bán lên từ họ sang hết tao vẫn chưa hết sẽ bộ tao lên cho nó là to I'm more than welcome you know I'm more than happy to giờ dạng cái cụ tao giờ cụ những ôn dạng cái cụ chỉ tao nó là cụ những hết cụ chỉ lấy chị cụ cho bán chờ ít tôi rồi lên đại bằng xứ funny giờ phòng giờ có mention most of my clients này giờ lừa hại tao này hết xứ giờ lừa hại tao này hết xứ giờ tại vì mà khó cái I think có một sai lên từ tại giờ từ xin lên từ chỉ dành từ 6 từ là 10 nữa giờ có believe ít một percent hay là ý là cái người bán tàu con này giờ chị người lúc nhưng mọi người tiếp xúc gì cho người bán tàu có tại vì giờ có mỗi con tranh hay là người bán cho tàu cũ nữa nè nó chị sẽ có một nửa ô tăng rồi có là giờ có chịu mua con tranh nên tại chị bán cho lấy con. So again, như là các nó mong chi rồi là it starts with you. Giờ có do từ chính năng là nhưng do từ cái client là nhưng do it starts with you. Okay. Okay, John, do you want to answer that? What is your hope for your spiritual journey? What do you hope to accomplish? Yeah, I mean, for me, it's just to help as many people as I can, continue to build good karma for myself. There's a saying where I may not be able to change the world, but if you help someone, you can change their world. So be a good role model, set a good example, take away that dogma, stigma that's behind becoming a Hmong Shaman or spiritual healer, because everyone is so scared to walk this path because they want to live a normal life, but you can still live your normal life being a healer. I mean, I feel like it's just helping you find your true purpose, your soul contract, and your higher self.
And that's why I don't charge a fee for all the newly awakened. Like I said, it's okay to walk this path. That's my message. Okay, thank you. From 角度看呢，what do you hope to accomplish as a shaman？個啥呢？角度看，個路學票要啲咋？Well, as a shaman, I'm not here for anything. I want to go back to God, you know. That's me. That's what I want to do. Because I've seen it for myself, and there's a function of energy from different people, you know, like when I went to Jesus, right? It's because it's spiritually, but Jesus, he got poked right here, and then I was like, Jesus, and then I read in Hebrew. I forgot what Hebrew, what line was, but no, Paul Hebrew, no, his name used to be Joshua. Joshua, no, my Jewish people, Joshua, Yeshua, and I was like, wow, it's like father. Shama is all knowing, so it's in the Bible. It's the Bible. It says that he is the father of all knowing. That's Jesus. But my goal is just to go back to God. I come to I'm not here to judge, you know. I'm here to guide. I want people to acknowledge that, you know, there is the spiritual side, but like I said, I cannot bring the truth to the reality. It's because we all are different. We all have to see it for ourselves. You know, we only live on Earth here for only 120 years. To try to sit there 120 years is really. To try to sit there. To chỉ mua corona gì, từ tua ta đi là thế, tôi share lo hay, yeah. Yeah, but my only quite a couple này, cũng chưa là theo之前个，cũng chưa là theo bảo thiết谁，cũng chưa là 我等你，cũng chưa là 我英文嚟呀，cũng là gì，cũng啥là chân tiếng Anh，个tiếng Anh bảo的，有这些，冇这些的冇见那个嚟等嚟呀。You just share your heart to change up like now, meaning you got to spirit now. And when you die, your spirit is the real you. You know, I died once. I know how it is on the other side. Some side of it is not pretty. Just the way how this world is. There's some people that's not pretty. But my ultimate goal is to want to take all you guys back to God. You know, it doesn't matter which religion or what you believe. Have faith that có chương trình tại để show you to get sing này, show chưa là luôn tới nó này à. So only go hay like, only nhớ này à, only nhớ you ở trong li là cho lâu bị cho lâu thì ở trong tông này à. Tu tông chỉ nhớ không tới nó này, tu tông nhớ sầu này à. You know, the tree of life. So when you're looking at a tree, there is one seed that makes a tree, but when it branches out, there's many branches. That's why better Shamanic luôn này idea. Cái Shamanic sâu, cái Shamanic khâu xả, cái Shamanic bao nhiêu chữ, cái Shamanic nó. Yeah, you ain't Shamanic, but you learn the ilu chỉ lo này à. You learn the to j lo này à. There's roots, there's the stem, there's branches, there's leaves, whatever, but there's one seed that makes all of us. You know, so you know, as this spiritual stuff, man, I love talking about it. I'm sorry. I'm gonna have to invite you back. Okay. Yeah, because that. Okay. Yeah, only why. Like chia cha của linh nó đấy à, để sợ tu sợ
no, Luke, just stay in the usually shows. I was like, okay, I'm sorry, I gotta go. Yeah. And Timmy, moving forward, what do you see for yourself? What do you hope to accomplish as a Thu shaman? You know, this is still very new to me as I'm still learning. I only know a few things. I know that my master has been revealed to me through a dream. And even hai tia họ nang này ạ. Nếu mà bé họ là họ nang lý cha, it was also revealed to me. So I will see where this journey takes me. I don't feel that, you know, cũng need to exactly think ilu tha là she cũng need to show nang là she chế tu sư phụ. Although they did pointed that out to me, I think I'm holding off on that for now. I'm still, you know, just slowly discovering all this for myself. Because everything is still very new to me. I mean, although I know that, you know, even at like a young age, I know that, you know, my guides were always there for me. They communicate with me all the time. So we will see where this journey takes me. That's all I can say for now. Okay, thank you. Châuวันนี้châuในมัวรู้สิเหรอนะน้องเลยเจ้าเราคงkia châu sửa đời châu nó nó thọ cái sửa đời nó có nhớ rằngในbộ môn lúa chuyện gì châu hai châu sửa đờiวันนี้bây giờ Go ahead. Come on. Okay. So 我照呀，我照个被说他到轮度被lưu vong thẳng bể ok đó nó nếu như kho ya ta lên từ họ sáng hay ta nếu bắn tàu nó là khai cho một xí ya ta lên từ sáng hay ta nếu chưa một giờ đấy cứ nếu lúc sáng sáng là chiều về cha bé một tấm này nhỏ thì bé nhìn cho ta nên lúc cởi in lúc rủ sứ giờ ya cũ giờ ya co là ý dạng ya yêu yên khởi dạng rong luôn màu cởi sứ giờ hay ta bé cho cái cha cha cho cái cha cũ cho cái cha trắng chi nó là lúc học ha thì như cho hay ta có dụ ý tôi nên còn nếu sáng giang sẽ rong còn nếu tôi nên trang chế khăn là ya có cái chuyện chế vấn đề cái cú giải về số thơ mong tạm được lúc trong sĩ thẳng nó này chị ít khó cú sáng mất chơi cha cú sáng tạo hay ta cú mất share đó mẹ giờ bắt đầu trong ốp hàng cầu plau giờ trong hàng cầu plau rồi cầu bé là cầu plau đó nãy giờ chị cú có những lời mà hà khai ra dù hay ta này giống với kho catastrophe cái kho pandemic cái dụ đó nên sẽ chống lên đầu tư giờ vì hay ta bố mỗi kho purpose cái sản phẩm càng cho tôi nên là ok lúc xưa hàng đã lâm mong đồ lúc xưa hàng ta xin nó lại ok so còn nói những kho cái bố những hay ta những chủ tàu chi sĩ trong liên những chủ tàu mong cái số là sao tôi sẽ giờ châu có từ cũng như châu cái này cái gì châu có chỉ tôi nên là có sao tôi sẽ ok còn đó lo mong rồi ít cái rong châu lo là ta sẽ không nói ra khó cái bốc khai của chính cái cũng mới share nó mấy nó nói ra ta lên tới sáng ta mấy cho mong sĩ cho mong khởi gia nó là họ cho mong gia lên tới sáng ta it's not for you nó là it's okay khả năng về bảo hộ hay ta do ít khó cái khả công cái chính trị cái mỗi ít lúc tay là mỗi lúc khó whatever hay ta có dù hậu nó giờ thì có những món đồ tốt nên cái món là hậu cái số cái cú cái ra là tàu nhân thở có khó likings thầu lúc sẽ hỏi cái con muốn chặt chẽ rồi vụ lúc khó là rồi vụ lúc tay là chỉ có rồi hay dùng gì hay ta chỉ rang chính chỉ rang chính chỉ bên có mỗi rồi nửa hậu chỉ còn nói gì có khởi công cứ có hay ta giờ khởi công luôn màu chợ cứ nửa món đấy cũng một còn nó share rồi mê giờ cho lại cứ mê cho audience cứ mê họ vào vàng
hay tại bây giờ cho ilu chỉ lấy chân tôi cho mê là bây tôi cho chỉ tàu tôi nãy giờ khả năng chỉ cho bây giờ lục khóa cái bây giờ tôi thẳng tại cái bây có experience cái bây số đời họ lừa mong từ rồi bây giờ học kiến nên nó ta sẽ nói trong này trang sử nó cá nhân dùng cho mình số lên số từ về ở châu có nên cái có muốn share học rồi bây tôi lừa mong ok 我trongนั้นว่าก็จะก็ให้จะรู้หน่อยอีช่วงจีก็ให้ตั้งไอ้ก็จะ audience เลยเทียนลิมน้องเตาอย่าง tao cơ mà là ta chỉ rằng chính sĩ rình để chỉ rằng chính sĩ bánh hay có dùng gì lên nó sẽ OK 我trongนั้นJohn ก็ผมว่ารู้ได้จี Yeah, I do. You know, my message is just to believe in yourself, be strong, be positive, and use common sense before you take any step towards your spiritual path. You know, do what's right, have compassion to help other, be a good person. And at the end of the day, it doesn't matter what you believe in or what religion it is, as long as you're a good person, that's all that matters. And the Hmong community should stop discrimination between religions and between new and old age type of shamans. So just continue to be positive. That's all I can say for the community. I hope that we can all change together. OK 我trongนั้น前面ก็ผมว่ารู้ได้จี I'm just really thankful to you and Koning that you invited me to be a panel. I'm just here to share my experience to those who may have experienced something similar or who is going on this journey who is also very new. So thank you for this opportunity, and I just also want to say that oi tu ning jang reach out to us or on the page that Goneng has on Facebook, and curious to be asking about. Just be cautious, be aware. You have to how reach out to I have a few friends. Not a lot of people know about my talent or my, whatever, my spirit guides, right? Because you kind of she's short there go to sometimes go confused go she's short go to king here. However, like you ask go only know was safe to be doing this and that, and but like I say you got to king here got bao the kind of trong đó có là chị chỉ chọn qua xứ trong chat đó có họ nụ tuổi họ bao I'm just going to stay on the safe side. I know that some of the newly awakened you guys very excited. Yeah, very excited. You guys are ready to head right on into this journey, but take on this journey with caution, okay? Because tu nhẹ con cũng không có tuổi chỉ nhẹ con cũng không có tuổi ba con sáu con họ không có tuổi cho con thiên là chị you travel called path or your culture nó là ôi trong sai ôi trong hiểu sĩ you to keng thiên make sure là chị có mua cho nó ba con thiết sáu con thiết tia ấy có thể lý trí your gay cho con to keng nó sẽ cho lực lên được tổ thiên okay yeah you chỉ trong我等买了三十几天 one day 背好少呢 no more all 背了 question that I thought was good for you guys to answer does spirit world evolve with humanity or does humanity evolve with spirituality? Since my mic is still on, I'll start. I think humanity evolves with spirituality. The reason why I say that is because you think more shy muto kinh cử ôn nén với hai kinh cử hay cho kinh doanh sư nè hay cho hay cho kinh doanh sư nè cái trên nhà thầu nè cái kinh doanh tao hay it's much stronger hay cho
gay had the in the dark ages, right? You know, where there's mages and there are witches, you know, and their power, their magic, you know, everything that's still very ancient. They atsuki the legend tao zhong kia nu mua guo cha là gì, you know, nu mua zho cha cho you know sali had they cho shaman em mua zho cả xí nó nè chị nó cũng chỉ tao tiền lại cho you know khởi tao lại cho atsuki the ít chênh thôi chênh này ya. How you know as slowly as time goes by mua cái kia cho cái trò trong này bé mong lo you know tao chẳng tao ya học bóng rồi ya tu cố cả ta là chị. I think as humanity we evolve more than we do with the spiritual powers that we carry on. Anyone else want to add to that? Yeah, I'll add to that. I do believe what Mimi says. So hard that bé Hmong này bé Hmong bé làm luôn cho tới cho mình cả nó một plot cho chỉ sống này. So that's like in that name. Ôn neng bối buồn năng của sống that's 60 này. So bé chứ cho dễ rồi. So only back there cũng inside there nengอยู่ตัวตาเลยchỉ muốn neng này thì gì. Tại vì nó sao mà tiền nó cũng đi nó trong tù là sợ lý là này so we have to only cụ hay cho tao lúc xí hở này cho họ lúc xí hở chỉ tao dùng này bây giờ chỗ luôn nên tao lúc xí hở này 20-40 years ago we didn't have internet. Now internet is technology is booming so fast. That's why cụ mua cụ cho power nó this idea cụ dùng một cái engineer này thảo chỉ but you know you cái ấy từ này chỉ tuổi đấy you cái ấy từ này chỉ ule hay gì xịt lươn này you cái rất xa đấy chứ cú hay đâu you know a question là con mà does spirituality involve with humanity involved with spirituality it goes both ways because you should though elevate nó khó để giờ you chỉ mua you lúc chạy nè chạy you chỉ mua you tung chụp lên nè but if the water is so low your spirituality is so low your human side of you you chỉ sẽ tuôn nè and that's why it's you gotta involve with the time you know you gotta be patient make sure that whatever you're doing mama or the reason why quality not the trong này trong tụ sai tua thọ được cũng là rồi để ô cũng mất tụ xí hư nó ba chỉ tao lên này rồi rồi của hay you bao you tụ kinh cha lo bao you nè and that's my message for that question. Thank you. I wanted to just add something quick on that too. I do feel that humanity is catching up to spirituality because, you know, now we understand the science behind spirituality. Now we have the technology, the communication to help teach the knowledge of spirituality. Now you see people doing more yoga, more meditation because they know it helps you. So human is catching up to understand spirituality, and a lot of people are awakened because they know that we're spiritual beings living in a human experience, that there's more to life, that when we die, our spirit lives on. Our body is just a shell that we drive. And it's like a car, you know, a human can drive a car, and it's just like a spirit can drive a human. So we're just a shell. And the more that we understand this, then the more we can ascend and find our higher purpose and understand the matrix that we live in. Okay. Lại có nãy có bấm mua lúa chuyện gì đâu. No. Okay, yeah. Cô tụ khanh cô sa their spirituality, the advanced cha big imagination bảo cho nè. Bây giờ năng địa tế luôn là khi chú đầu bây lịch trả bây chụp bỏ lên là sư. Thầu bây bỏ hay thì nữ mua sáng chụp đi là nè. Bây họ một chậu, bây họ một chân, bây họ một chậu.
chỉ nửa thiên gà tổ bé nửa thiên chơi tổ bé bé thiên nửa thiên khi tổ cho bé bỏ nè so sáng chụp đi nửa advance hàng bé chỗ sẽ bỏ mỗi nụ bé họ chỗ cho cái để có bé bố cha 我那周学的呢，我来我一直包了路能吃的是嘛，有的时候那弄狗的上来上来有那花，就是有的是包里天咯，so that's how I feel 我那周还点那多讲古当中呢，古话贴点些还点亚当的，北整有些农忙，北整有些草些巴，那山就不贴啥手能那贴是，哎，北我碰我有，觉得年年年轮到年年年一路 stay 一路 city 呢，老那巴叫样的那路这路绕。ไอ้ก็รู้ที่มัวเกจะเชียโจในที่จะเกจะนั่งเกยายไอ้วันนี้เจ้า okay bye bye to everybody Take care, guys. Okay, bye.